Trước khi đi vào nội dung chính, tôi muốn gửi lời cảm ơn đến app Báo 24 giờ đã tài trợ video này. Đây là một app đọc báo, xem video và săn lì xì nhé anh em. Đợi cho hết cái vòng quay này là nhận được xu nè. Nếu ai là người lần đầu sử dụng app sẽ được thưởng nóng ngay 1.000 đồng đó. Ngoài ra thì trong lần đầu tiên mời thành công bạn bè tải app sẽ nhận được 30.000. Mỗi người có một mã mời nên cứ chia sẻ tẹt gan nhé. Bên cạnh công dụng chống tối cổ, Báo 24 giờ còn thưởng 510.000 đồng cho anh em nào tải app và đăng ký 100% thông tin MBBank. Để đăng ký anh em vào mục đổi thưởng và làm theo hướng dẫn của app nhé. Nếu thắc mắc lì xì để làm gì thì chúng ta có thể đổi ra thẻ cao hoặc tham gia các trò chơi thú vị của app. Để tải ứng dụng anh em vào CH Play tìm kiếm từ khóa Báo 24 giờ và đừng quên đưa ra cảm nhận của mình khi trải nghiệm nhé. Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Kể từ khi được công chiếu, Jujutsu Kaisen nhanh chóng khuấy đảo các bảng xếp hạng anime trên toàn thế giới. Bên cạnh cốt truyện có chiều sâu, những pha hành động mãn nhãn, những tình huống tấu hài thú vị, thì dàn nhân vật của bộ truyện cũng tạo nên ấn tượng trong lòng độc giả. Một trong số đó chính là Gojo Satoru, đẹp trai thơm tho, nhà mặt phố bố làm to. Từ lớp 1 đến lớp 5 không sợ bố con thằng nào, là niềm tin tuyệt đối về chiến thắng của con người trước nguyên hồn. Thầy giáo quốc dân này bá đạo và đáng sợ đến mức nào? Hãy cùng nhau tìm hiểu nhé anh em. Từ rất lâu về trước, thế giới Jujutsu Kaisen tồn tại hai thế lực. Con người đại diện bởi lực lượng pháp sư, ngày đêm đối chọi với nguyên hồn, những linh hồn tiêu cực thích giết chóc vô cùng tàn bạo. Chẳng biết từ bao giờ, cuộc chiến hai bên cứ thế diễn ra không có hồi kết. Hơn 1.000 năm trước khi câu chuyện của Itadori bắt đầu, trong thời điểm hoàng kim của các pháp sư, bỗng xuất hiện một con quỷ sở hữu sức mạnh bá đạo trong từng hạt gạo. Hắn đi đến đâu là hồi chuông cảnh báo về cái chết ở đó. Người ta gọi hắn là vua lời nguyền Ryomen Sukuna. Với tính cách tàn bạo và thích sung sướng trong sự đau khổ của người khác, ngày đó Sukuna trở thành mục tiêu cần tiêu diệt nhất của các pháp sư. Thế nhưng vì kẻ địch có sức mạnh quá lớn, để tránh tình trạng quân địch chất không quần ta chết hết, các pháp sư đã phải liên tục mài giũa kỹ năng và cuối cùng cũng tiêu diệt Sukuna thành công. Vua lời nguyền hiện thân lớn nhất của cái ác biến mất, nhưng kẻ xấu thường sống ở trong bóng tối. Nguyên hồn vẫn liên tục phát triển và tiến hóa, chúng ngày càng trở nên mạnh mẽ và đe dọa đến an nguy của nhân loại. 1.000 năm sau đó, chính xác là kể từ ngày 7 tháng 12 năm 1989, tộc Gojo đã hạ sinh Gojo Satoru, người được ví như hiện thân của một vị thần, kẻ sẽ làm thay đổi hoàn toàn lịch sử và đánh dấu cho thời kỳ suy tàn của các nguyên hồn. Với lượng chú thuật dồi dào từ khi sinh ra, là người đầu tiên trong suốt hàng trăm năm sở hữu cả lục nhãn lẫn vô hạn chú thuật, năng lực được xem là mạnh nhất mọi thời đại. Sinh ra từ một trong ba gia tộc lớn nhất Nhật Bản, với những món quà được thượng đế ưu ái, cứ thế Satoru lớn lên trong kỳ vọng của gia tộc, nhanh chóng nổi tiếng và nhận không đếm xuể sự thù ghét của nguyên hồn lẫn nguyên sư. Chúng treo thưởng cho chiếc đầu của cậu bé và ngày đêm tìm cách thủ tiêu để diệt trừ hậu họa. Thế nhưng kể từ khi Satoru theo học tại học viện ma thuật và trở thành thầy giáo ở đây thì cũng từ đó khái niệm ám sát Satoru đã trở nên xa vời hơn bao giờ hết. Các nguyên sư thế lực quy tụ các pháp sư lầm đường lạc lối, nhờ có Satoru đã tìm ra con đường về quê nuôi cá chân rau, sống ẩn dật cho qua ngày tháng, còn các nguyên hồn trở nên thận trọng, nuôi dưỡng sức mạnh và chỉ hoạt động trong bóng tối, cũng từ đó cán cân giữa thiện và ác được giữ ở mức cân bằng. Vì là truyền nhân tương lai của một trong ba gia tộc lớn nhất Nhật Bản, sinh ra đã ngậm thì vang, nên tính cách nổi bật nhất của Satoru đó là rất tự tin vào sức mạnh của bản thân. Thậm chí anh ta khẳng định sẽ hơi vất vả để hạ gục Sukuna, giang hồ không livestream trong quá khứ. Thầy giáo quốc dân cũng được cho là người duy nhất có thể làm mọi thứ nếu nỗ lực. Vì thế anh ta chỉ chọn cách nỗ lực đừng quá tham lam mà thôi. Ở Satoru tồn tại một cách nhìn rõ ràng về công lý là tiêu diệt cái ác và những thứ có hại cho con người. Nói cách khác, anh ta không những chế ngự những nguyên hồn và nguyên sư mà còn là bức tường vững chãi để bảo vệ những người được giới cầm quyền cho là nguy hiểm. Itadori chính là minh chứng cho điều đó. Trong quá khứ, Satoru từng thẳng tay giết người bạn thân nhất của mình vì người đó đã lầm đường lạc lối hay chấp nhận hy sinh một vài người để thanh tẩy nguyên hồn. Là một thầy giáo idol, Satoru cũng rất tận tâm dạy dỗ và yêu thương học trò. Anh sẵn sàng giết chết những người đứng đầu học viện ma thuật khi họ tìm cách thủ tiêu Itadori. Là người hay cười, ít khi nghiêm túc, nhưng Satoru đáng sợ đến mức sự giận dữ của anh đủ khiến trợ lý giám đốc học viện ma thuật Kiyotaka phải run rẩy không nói nên lời. Có một điểm khá thú vị, đó là nếu liên hệ Satoru với một vài nhân vật trong các bộ anime khác, chúng ta sẽ thấy ông thầy quốc dân này rất giống với Kakashi trong Naruto. Cả hai đều có thân hình mảnh khảnh, cao nhưng không to, tóc trắng và đều có con mắt siêu bá đạo.
Nếu Sharingan của Kakashi cho phép đệ lục nhìn thấy các nhẫn thuật và sao chép, thì lục nhãn của Gojo có thể nhìn thấy mọi chú lực và chú thuật, cho phép anh ta nhìn rõ bản chất, các đòn tấn công, thậm chí là khả năng biến hình của bất kỳ ai. Đây là đôi mắt được đánh giá rất cao trong thế giới Jujutsu. Phần lớn năng lực của nó vẫn chưa được tiết lộ, nhưng tớ lại thích nhất khả năng nhìn xuyên qua miếng vải bịt mắt anh em ạ. Hay tấu hài nhưng không bắt tai, có thể nói Satoru rất mạnh. Anh ta mạnh đến mức nếu bị tiêu diệt, cán cân thiện và ác sẽ mất cân bằng. Là chú thuật sư mạnh nhất ở thời điểm hiện tại của series, và dựa theo dòng thời gian của Jujutsu thì Satoru đang là thực thể mạnh nhất từng tồn tại. Nếu muốn, anh ta có thể dễ dàng làm bốc hơi cả nước Nhật trong một cái búng tay. Có nghĩa là nếu tất cả nhân vật xuất hiện trong bộ truyện, kể cả phản diện lẫn chính diện, bắt tay nhau để hội đồng thì vẫn bị thầy giáo này gõ thức lên đầu. Chính vì thế nhắc đến cái tên Satoru, các đồng minh thì mắt chữ O miệng chữ A thán phục tài năng. Còn Nguyên Hôn đối với chúng anh ta là quái vật, thứ không thể bị giết. Nhắc đến tài năng của thầy giáo quốc dân, đầu tiên chắc chắn phải là khả năng suy luận và phán đoán trận chiến. Anh được cho là cực kỳ mưu lược, có thể nhận biết về kế hoạch của đối thủ và luôn giữ cái đầu lạnh để xử lý tình huống. Tin tới đi, nếu ở tập 1 Itadori mà mất kiểm soát bởi Sukuna, chắc chắn Satoru sẽ giết cậu nhóc không chút thương tiếc. Anh ta cũng sở hữu sức mạnh vật lý siêu phàm và được đánh giá là trâu bò nhất nhì bộ truyện. Chỉ với tay không và tắt đi vô hạn chú thuật, Gojo vẫn dễ dàng cho 3 nguyên hồn đặc cấp ăn chuối thay cơm. Hận đời vì quá trâu bò chưa đủ, Satoru còn mất ngủ vì không có đối thủ, khi tốc độ lẫn khả năng phản xạ đã vượt qua giới hạn của con người. Là một trong 4 chú thuật sư đặc cấp và được sinh ra với dòng máu Gojo chảy trong huyết quản, bẩm sinh Satoru đã sở hữu vô hạn chú thuật, mang đến khả năng điều khiển không gian, thứ năng lực các cậu hay bảo là hack game mấy anh em ạ. Satoru thường sử dụng sức mạnh này dưới 3 dạng thuật thức và một dạng đặc biệt có tên là hư thức. Đầu tiên là thuật thức vô hạn, thường được biết đến với tên gọi là rừng. Khi một thứ gì đó cố gắng tiếp cận Satoru, bất kể là bom nguyên tử hay đôi dép Lào huyền thoại, thì đều rơi vào trạng thái lơ lửng trước mặt anh ta. Đó chính là khả năng của vô hạn. Về bản chất thì những vật thể đó đang không ngừng di chuyển, nhưng sẽ không bao giờ chạm tới được Satoru, vì năng lực của anh ta biến khoảng cách của cả hai trở thành bất tận. Nghe cứ như đừng đến trái tim của Crush ấy nhỉ. Tuy nhiên phải chăng nếu cứ như vậy thì Satoru sẽ luôn trong tình trạng không thể mặc quần áo, không thể đứng trên mặt đất, hay thậm chí là không thể hít thở vì không khí có tiếp cận anh chàng được đâu. Tuy nhiên thầy giáo quốc dân có thể quyết định những gì chạm vào và không chạm vào được anh ta. Tức là nếu muốn, anh ta sẽ tìm cách, còn không muốn thì đó là muôn vàn lý do. Với kỹ năng hiện tại của mình, cơ thể Gojo đã trở nên bất khả xâm phạm khi anh luôn sử dụng thuật thức vô hạn 24/7. Dạng thứ hai là phiên bản nâng cấp của thuật thức vô hạn. Khi sử dụng, Satoru có thể mở rộng sự vô hạn và phủ định số lượng để tạo ra một tình huống không thể đỡ được, như tạo ra một điểm hút mọi thứ xung quanh, thậm chí có thể tùy ý di chuyển điểm đó. Anh đồng thời có thể đảo ngược quá trình để tạo ra các điểm đẩy lùi tất cả mọi thứ ra xung quanh. Kỹ thuật này có thể tạo ra một vụ nổ chân không khủng khiếp, nó có thể săn phẳng cả một cánh rừng trong nháy mắt. Tuy nhiên Satoru lại hay dùng trò này để làm thoáng tầm nhìn là chính. Kỹ năng này là sự kết hợp giữa hút và đẩy. Trong một cái búng tay, Satoru tạo ra nguồn năng lượng có thể hủy diệt mọi thứ trên đường đi của nó ngay lập tức. Một kỹ thuật vô cùng mạnh mẽ với sát thương gần như vô hạn. Chỉ có một số ít kẻ trong gia tộc Gojo mới có thể biết được kỹ thuật này, và dường như không có bất kỳ thông tin nào về sự tồn tại của nó lọt ra bên ngoài thế giới. Và một kỹ thuật cực kỳ bá đạo nữa khiến Gojo Satoru gần như không thể bị giết nếu không bị chặt đầu, đó là kỹ thuật đảo nghịch. Khi sử dụng, anh ta sẽ tập trung năng lượng nguyên rủa tiêu cực, kết hợp chúng lại với nhau để tạo ra năng lượng tích cực, qua đó đảo ngược cơ thể của mình trở về trạng thái ban đầu. Tức là dù có bị chặt mất họa mi thì một chú họa mi khác vẫn sẽ tái sinh trên cơ thể. Anh đã thành thục kỹ năng này đến mức tái tạo não bộ khiến mình không bao giờ cảm thấy mệt mỏi. Ngoài ra thì Gojo Satoru cũng có thể sử dụng dịch chuyển tức thời, tạo ra màn chắn và dùng chú lực để bảo vệ cơ thể. Anh cũng là một trong số ít kẻ có thể sử dụng khuếch trương lĩnh vực mạnh nhất thời điểm hiện tại của series. Nó có tên là vô hạn không gian, cho phép Gojo tạo ra một không gian đánh thẳng vào tiềm thức đối thủ, khiến chúng nhìn thấy một chuỗi thông tin vô hạn và đắm chìm trong đó. Điều này dẫn đến việc người bị nhốt trong vô hạn không gian như đang phê cần sẽ không thể di chuyển và làm bất cứ điều gì. Gojo cũng sẽ toàn quyền điều khiển không gian trong lĩnh vực của mình một cách dễ dàng. Vừa rồi là những thông tin khá chi tiết về quá khứ, sức mạnh của Gojo Satoru. Theo anh em còn thiếu điều gì nữa không? Hãy nêu ra cảm nhận của riêng mình ở phần bình luận. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.